về Long An quê em ruộng lúa ngàn, bờ tre ru mát thấp thoáng trắng những cánh con. Long An Vũ Yêu, Quỳnh Quang Vũ xin chào các anh chị các bạn. Mình đã ra đồng thôi các anh chị các bạn. Đây là cái máy cắt cua ta, không biết cái loại gì đây, cái xe 70 gì đây, đang cắt cái bờ ranh đó. Đây. Chuột chim cò nè có chạy đây chuột. Chuột đây nè, nãy nó chạy đây nè. Hả? Bắt chuột đi. Hả? Gì? Gì hả? Về 60. Thuốc hả? Gì vậy? Chuột có thuốc mày cho bắt. Canh bắt cúp đúm hả? Chạy trước canh bắt nó đi. Dài quá. Bị gì trời? Cuốn được không? Quá trời rồi. Dính luôn trời, cái nó chụp ra con gì nè, con gì đó, đâu coi chú coi cái đây, đâu gì dở lên coi, dở coi, cái này con gì ta, này con gì hả, đẹp quá ha, ôi trời ơi. Đâu để con chụp lại cái coi.
Đẹp quá, quá đẹp luôn. Con nó về nuôi nha. Nuôi nha. Kubota DC60 các anh chị các bạn. Nhấn lên. Cổ đậu vô duyên. Nước nó rịn qua. Cắt chạy chậm. Cái mưa đừng lùa ảo ảo.
kết thúc. Cảm ơn các anh chị các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các chị các bạn trong những video sau nữa. Bom hay. Cái mặt nước ở ngoài kinh nữa, kinh ở ngoài kia thì nó cao hơn ở trong đây. Bây giờ nó thấm túi vậy là xong nó bơm vô. Nè. Kinh nó cao hơn. Đây có cái chẹt nó chắc hay gì coi cái chẹt nó mới cắt. Gió mát, đứng ngoài kênh gió mát. Kênh thì toàn lục bình. Kênh miền Tây đó. Đây, kẹt gỗ. Chưa thành ra kẹt gỗ. Kênh lục bình cho nó mát. Chà. Gửi giờ lại.